Rồi mình vừa thêm được ít vô leovince bạc nha nè. Này là có tặng tiêu tiền CNC nha. Hàng này thì món hàng rất là ok luôn nha nè. Rồi, quay được ít đây. Bổ sung thêm số lượng nha, chứ hàng của mình thì vẫn còn. Này giá rất là tốt cho anh em nè. Này là tiêu nhập nha, rất là dày, không phải tiêu như ở mình nè, rất là dày nè. Rồi. Tiêu này. Về số lượng được nhiêu đó ha.